Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với cái kênh đầu tiên của mình. Và mình là Trung đây. Đây chính là Ngân. Hôm nay chúng ta sẽ múc bàn kem nha. Dạ, Chúng ta sẽ múc bàn kem. Ăn thôi các bạn. các bạn. Ăn các bạn. Dạ, ngon lắm. Ngon lắm các bạn. Cái này là vị trái cây rất ngon. Bạn nào có sữa thì làm tại nhà được nha. Bắt luôn đi. Nhanh lên. Dầm ra cho thành nước. Lấy cái muỗng dầm kìa. Muỗng kết. Em có một em trai. Em và cậu ấy cùng nhau lớn lên từ nhỏ. Ba của cậu ấy lúc trước là bảo vệ của ông nội em, cho nên em rất hiểu nhân phẩm của cậu ấy. Em đảm bảo với anh, thằng bé thực sự là nhân tài đó anh à. Thôi. Đề mặt đương nhiên anh tin tưởng 100%. Cứ để cậu ấy tới công ty thực tập trước. Đúng lúc anh cũng đang có kế hoạch điều động nhân viên mới đây. Cảm ơn anh nha. Ăn cái này nó cũng rất là ngon các bạn Anh là à. bạn trai em. Đừng chịu đựng. Có một việc Điên. anh hỏi em cảm thấy nhân phẩm của nhiều gì thế nào? Mày điên á, bỏ nước vô chi? Đổ nước vô cho nó thành Cô ấy là bạn thân nhất của em nó đúng không? chảy được đó, hết chưa? Thành nước đó. Cô ấy có dấu hiệu phản bội công ty. Dạ. Đi. Anh đã làm một bản kế hoạch cực kỳ hoàn hảo, không ăn không uống không nghỉ thôi, cứ vậy cả tuần lễ. Một người trai công việc như các bạn như vậy, sao có thể làm ra chuyện phản bội lại công ty được hả anh? Nhưng mà vì lôi kéo đối tác hợp tác đã làm ra một việc khiến cho anh không thể nào tha thứ được. Nếu như Ở trong này nè, trong này à. không có lợi cho sự phát triển của công ty. Ăn ngon. Đã tham gia vào nhiều việc bảo Hút người không mà. Nó lạ sở cái định trực tiếp này. thay đổi quỹ có thể sẽ mang lại hậu quả không tốt được. Em cảm thấy anh nên nhìn cho rõ ràng. Vì nhiều khi tuyệt đối sẽ không làm ra những chuyện như vậy. Như vậy. Em rất hiểu tính cách của gỗ mà. Việc mà anh nói Ăn đi, ăn đi. không phải là Múc ban thôi, múc ban. Em biết chu Kỳ Sơn sao? Trước đây tụi em Hôm nay mình là sẽ bạn ăn thân múc với bạc. nhau, Kết. nên trước giờ chưa bao giờ có Ăn gì kem giống múc như bạc nha nhau. các bạn. Nhưng mà sao hả? Múc Nhưng qua mà- con. gần đây cậu ấy yêu thầm một nam thần, nhưng mà không chịu nói với em tên của nam thần đó. Cô ấy chỉ nói với em Quay lại. bọn họ làm việc cùng tầng với nhau. Nè, bình thường lúc đi làm anh có thấy cậu ấy nói chuyện với ai hay không vậy? Anh không bàn luận về đời sống tình cảm của cấp dưới được. Thôi vậy được rồi. Vấn đề công việc của anh em cũng không thể nào can dự quá nhiều. Nhưng mà đối với việc sa thải Nhược Nhi thì mong là anh phải suy nghĩ cẩn thận được không? Anh nhất định suy xét kỹ. Bây giờ em đang đi ăn cùng với ba mẹ Cười em. cười gì? Em phải già rồi. Dầm lên cho nó thành nước. Nào. Cô ấy nói với tôi, nước bê sẽ tan rã rồi. Còn nói rằng Đi. giám đốc Lâm có thể thay được cô ấy. Có điều là tôi thấy trong công ty này có thể sánh đôi cùng với giám đốc Lâm. Chỉ có Kìa mình bá. Lâm Phong này tôi đã gặp Bóp rồi. bóp. Cậu ta không phải là người đơn giản. Để tiền cho cắt đi. Tôi tin Hút về em đi. trong phương diện ngôn ngữ sẽ không làm chuyện khiến bản thân thua thiệt. Wow. Wow. Khách sạn Thế Hào 1608. Wow. Wow. Các bạn ơi. Các bạn ơi. Liền đến đầu cầu. Đi rồi. Hay gì? Con thuê một phòng cho cậu ấy. Với mấy Ê, nó bị điên rồi các bạn ơi. cùng nói Nhỏ này bị điên rồi. không đâu, lãnh đạo ạ. Con cũng Mình ăn nó vậy à. chứ. Các bạn. Nhưng mà ở dưới quê còn nhiều việc, không thể xin nghỉ phép lâu như vậy được đâu. Hay cứ cho. Vậy tối nay cậu ở đâu? Triết không sống ở trong ký túc xá. Thằng bé cùng thuê phòng bên Một ngoài. cục khổng lồ như vậy nè, nó thành một cục nhỏ xíu chà Con mà. sẽ ở cùng với nó. Khóc buồn. Ba, tối nay ba tới ở chỗ con sao?
được sao? Bỏ nhiều nước lên nó mới chảy. Cho chảy chết. Nhưng mà chỗ có con cách gì giữ lão của ông nội tôi. Xin lỗi mày ơi, xin lỗi. Chỉ muốn nhìn xem nơi con ở thế nào thôi mà. Tôi nói còn thiệt. Báo hai. Thằng báo hai. Lãnh đạo à, người ta hay nói Cút coi. Con đang coi. làm sao giờ? Không sao. Ba em cũng muốn coi em sống có tốt không. Em cho ông ấy đi. Hôm nay chị không về đâu. Vậy chị biết ông bé ở bên ngoài này như vậy, không á. con cũng thấy lo lắng lắm. Bây giờ tới gặp bạn nó Này tiền thẻ cứ để lại số điện thoại. Vô nhớ sẽ đến chuyện gì cũng có thể kịp thời báo cho mình mà. Bỏ nước vô. Hai đứa con đang làm gì vậy? Hút đi. Con xem người ta làm ba kìa, học theo đi chứ. Dạ. Đi. Tiểu Triết à? Đi Ngon nha. ra. Con về. Để các bạn. Cô chú cũng có Nó mua chảy một vào nghe các bạn. mẫu đơn. Nó chảy rồi. Đó tốt lắm. Ở trong thành phố. Hút đi. Lúc nào con rảnh con qua tham quan nha. Dạ được gì? Hút nhanh đi. Hút nhanh đi, nó chảy nước rồi. Ba. Cái đợt thứ Ăn. không cần dội đâu. Triết à, Ăn đi. thành phố lớn Ăn này đi cái tốt thì có tốt. Ừ. Nhưng mà lựa chọn mà con Đấy phải các bạn đối mặt ơi. rất nhiều. Cám dỗ cũng nhiều. Như vậy thì Ăn cái lúa. có tránh được chuyện bị cám dỗ đó. Từ Mà hút dơi. chỉ hy vọng con vĩnh viễn Còn nít đâu mà còn nước rồi hút. Con nhớ là À, hút vậy cho nó ngon. Ra đây uống nước à. bum. Nếu không phải con nội cô sắp xếp cho con cho học, công trưởng Tô và Tô phu nhân bận trước bận sau lo cho con sẽ không có được như ngày hôm nay. Quá đã các bạn. Mà biết là từ nhỏ con đã thích đi văn rồi. Nhưng mà tình cảm lúc nhỏ so với tình cảm sau khi lớn không giống nhau đâu. Con có biết không? Quy ra. Gì vậy? Đầy nè. Đỡ vô. Không cái gì cũng giống nhau chứ. Bất quá chỉ là họ cảm thấy. Con trai à, con vẫn còn nhỏ, có rất nhiều chuyện con vẫn chưa trải qua. Con không hiểu được đâu. Bằng chứ. Không đổ đâu. Hôm nay mấy lời Cút, mà Tô con này phu cút. nhân nói lúc ăn á, con đừng có để trong lòng nha. Phải. Có lẽ bà ấy cũng có nỗi khổ riêng rồi. Nhanh. Hút nó còn ngon. Sao em hút hoài ai? Tại sao phải hẹn ở chỗ này chứ? Hút giống thằng đi. Hút cho nó nhanh á. Nhà mình trước ra. Ra coi, chúng ra coi. Kêu hả? Đi ra kêu mà hút. Sao vậy? Sợ có hại hay sao? Thật ra là ngày tôi gọi em đến. Đổi nữa các bạn. Ơi, Chị bị xong rồi. Tôi nói cái gì? hút út mày kìa. Nếu đã quyết định xong hết rồi, vì ngày mai quay về công ty, bạn đến công việc đi. Lương của tháng này cũng nhận luôn. Ê, các bạn ơi. Tôi lại vô. Ba, đến rồi. Ơi. Đúng là một vụ lớn. Công ty phải chỗ nhà mình, không bằng được, đúng là không bằng Hết được. nước rồi đó. Con trai à, Giang mà nói con nghe. Sau này con muốn mua đồ dùng hay trang thiết bị gì á, đừng có mua trên mạng nghe. Con biết Đồ không, nó như kiện vậy đi. không xem Đây được tôi lượng, để tôi. trả hàng cũng rất tiền chút. Đồ Muốn nó mua vừa thì thì ra cửa hàng. có cái gì đi không? Đừng tiết kiệm mấy đồng tiền lẻ đó làm gì. Điểm ra người ta hút rồi. Thằng mày tới rồi. Thôi đâu. Đừng có đẩy ba như vậy. Hello các bạn. Làm cho ăn trộm Kìa. Điên. Nè, lên kia đi. Các bạn ơi. Nhớ hút một cái coi. Ê.
Nội thất nhà này đẹp như vậy Nó sao? lại Chủ nhà này chịu cho người ta thuê sao? Bạn cùng nhà của con chính là chủ nhà mà. Đúng lúc con không có nơi ở, còn cô ấy tìm người ở ghép, cho nên liền thuê ở đây luôn. Đây, bác cái gì? Đợi cái lửa cho con. đây các bạn mình muốn qua hết nghe các bạn. Các bạn vậy. Và tới đây là mình sẽ kết thúc video nha. Tạm biệt các bạn, bye bye. Cô kia xem thử. Ngày mai mình sẽ làm tiếp nha các bạn.